ông tên là gì? Tôi tên Thược. Năm nay ông bao nhiêu tuổi? Tôi 76. À, ông 76. Thế là nhà ông có mấy người con? Tôi 4. 4 người con. Mấy trai mấy gái ạ? 3 trai 1 gái. 3 trai 1 gái. Đấy, thế ông nghe cái máy này có rõ không? Nghe thấy được. Rõ hơn cái máy của ông nhiều đúng không? Nghe rõ hơn. Vâng. Ông bị bao nhiêu năm rồi? Tôi từ lâu. Tôi từ năm 81 tôi về. Chục năm sau rồi. Vâng. Thế là năm 90 là ông bị rồi. Đấy. Thế là gần 40 năm rồi. Đấy. Đấy, vừa lấy cháu nói to lắm. Mà ông không nghe thấy cái gì luôn. Và bởi ra thì phải không nghe cái gì. Đấy, không nghe thấy gì, ông bị lặng này. Rồi hai bên Thế nghe được. thế nên là ông phải nghe cả hai tai. Vừa lấy ông không đeo máy là ông không nghe thấy gì cả. Đúng không? Đúng rồi. Đấy, nhưng mà bây giờ ông đeo hai máy này ông nghe rõ cháu nói đúng không? Nghe. Vâng. Nghe được nghe rõ.